tới rồi hả Tư? Ừ, mùa mưa năm nay tới trễ hơn mọi năm. Nhưng mà có còn hơn không. Bữa rày nóng quá nóng. Uống miếng cà phê đi cho tỉnh táo. Mày có thấy tuổi trung niên của tụi mình càng lúc càng cần trà với cà phê không? Nhất là những lúc cần suy tư. Mấy ngày này tao suy tư vậy nè. Con người ta không biết có đánh mất đi lý tưởng của mình không Hùng? Hay chỉ là thay đổi lý tưởng? Mày nghĩ sao? Tao nghĩ có. Nhiều người hồi trẻ sống hăng lắm, nói chuyện gì cũng thấy tương lai. Tới 40-50 tuổi tự nhiên chỉ còn nói thôi, qua ngày là được. Theo tao, đó là mất lý tưởng. Mày đang chửi xéo tao đó hả? Nhưng mà tao không thèm để bụng. Tao chỉ trả thù bằng lập luận sắc bén. Đó là nếu một người hồi 20 tuổi muốn thay đổi cả xã hội, đến 50 tuổi chỉ muốn dạy dỗ con cái cho đàng hoàng, thì mày nói đó là mất hay là trưởng thành? Khó. Có khi cả hai. Mày tưởng trả lời vậy là thoát hả? Đâu có dễ. Phải phân biệt cho rõ ràng. Có người lý tưởng nhỏ lại nhưng không mất đi. Có người lý tưởng đổi hướng. Có người mới thật sự đánh mất. Nhưng mà phân biệt kiểu gì? Tao hỏi mày, nếu ngày mai mày không cần lo cơm áo, không cần lo tiền, khỏi lo trách nhiệm luôn, điều đầu tiên mày muốn làm là cái gì? Chắc tao vẫn muốn giúp đỡ người khác. Bằng cách nào thì tao chưa biết, nhưng chắc cũng vậy à. Đó, có khi lý tưởng vẫn còn, chỉ là nó bị cơm áo gạo tiền che mất thôi. Nhưng có người ngay cả khi không còn áp lực, họ cũng không thèm làm gì nữa, chỉ muốn hết ngày thôi à. Vậy thì theo tao, đó mới là mất lý tưởng á. Ê, có khi nào á người ta không mất lý tưởng mà mất niềm tin không mày? Không có còn tin rằng mình còn thực hiện được lý tưởng nữa. Ý mày hay đó. Lý tưởng vẫn còn, chỉ là người ta không còn tin mình có thể giới tới được nữa. Giống như một người vẫn yêu âm nhạc, nhưng không còn tin mình đủ sức đứng trên sân khấu, nên thôi không hát nữa. Lý tưởng lúc đó không thật sự chết, mà là hy vọng nó chết. Nhưng mà tao cũng thấy có trường hợp khác à. Có người trẻ thì rất lý tưởng, sau này họ thay đổi hoàn toàn. Thậm chí chính họ cũng cười vô cái con người ngày xưa của mình luôn. Theo mày thì sao? Cái này tao cũng gặp mấy người rồi. Tao nghĩ không phải vì họ thay đổi, mà vì họ không còn tin rằng cuộc đời đáng để theo đuổi điều đó nữa. Mày để ý không Tư? Tụi mình nãy giờ toàn nói mất lý tưởng, chứ ít khi nói tìm thấy lý tưởng. Đúng. Chắc là tại đa số người ta chỉ thấy giá trị của một thứ sau khi thấy nó mất đi. Vậy nếu mất rồi thì có tìm lại được lý tưởng không mày? Tao không biết. Nhưng mà tao tin á, nếu một người còn chịu ngồi xuống rồi tự hỏi lý tưởng của mình là cái gì, thì có lẽ họ vẫn chưa mất hẳn đâu. Sao mày nghĩ vậy? Vì người hoàn toàn mất á, có lẽ đã chẳng còn buồn để hỏi nữa. Mà mắc cái gì buồn? Tao hỏi mày á, nếu có một người cả đời chưa từng nghĩ đến hai chữ lý tưởng, thì theo mày họ có thấy đời họ thiếu cái gì không? Chưa chắc họ thấy thiếu đâu. Giải thích coi. Mày có nhớ má tao không? Suốt đời bà chưa bao giờ nói lý tưởng của má là... Nhưng ngày nào bà cũng dậy lúc 5 giờ, nấu cơm, lo cho cả nhà. Bà chưa từng đọc triết học, chưa từng bàn về lý tưởng. Vậy mày nói bà sống thiếu lý tưởng hả? Không, tao không dám nói vậy. Nhưng mà có thể bác không có gọi tên nó, nhưng vẫn có. Nhức đầu quá Hùng ơi, uống miếng cà phê đi. Tao kể mày nghe, công ty tao có một ông, ngày nào cũng đúng giờ, làm việc chăm chỉ,
Về nhà đánh cờ với hàng xóm, chủ nhật đi câu cá. Ổng nói với tao, tôi chẳng có lý tưởng gì. Theo mày, ổng có nói thiệt không? Có thể thiệt, mà cũng có thể không. Nếu không thì sao? Nếu thiệt thì sao? Mày nên biết, có những thứ trong thâm tâm người ta, không phải mày hỏi là người ta chịu nói cho mày đâu. Có người họ chỉ muốn giữ lý tưởng cho mình họ biết thôi. Khó giữ ta. Vậy còn nếu ổng nói thiệt lòng luôn thì sao? Ổng vẫn sống vui mà, đâu cần lý tưởng. Ổng nói ổng không cần từ lý tưởng, chứ ổng đâu có nói ổng không cần một cách sống. Lại nữa rồi, theo mày cái gì cũng lý tưởng hết. Tao chỉ đang tự hỏi, có phải mình đang hiểu chữ lý tưởng quá hẹp hay không thôi. Vậy để tao hỏi kiểu khác. Một người chỉ muốn sống bình yên, không nổi tiếng, không giàu, không cần thay đổi thế giới, chỉ cần mỗi tối ăn cơm với gia đình, đó có phải lý tưởng không? Mày nói trước đi. Tao nói có. Đó là điều dẫn dắt cuộc đời họ mà. Nếu vậy hồi nãy mày nói có người không cần lý tưởng, giờ mày lại nói sống bình yên cũng là lý tưởng. Mày tự cãi mày rồi. Tao biết, nên tao mới rối nè. Trời ơi. Khùng quá. Ê, có khi á, cái khó không phải là người ta có hay không có lý tưởng, mà là mình định nghĩa giữ lý tưởng rộng tới đâu. Nếu quá hẹp á thì rất ít người có, còn nếu quá rộng á thì ai cũng có. Vậy chắc định nghĩa nào cũng có cái giá của nó. Đúng rồi, mày để ý không? Nãy giờ tao đâu còn hỏi ai có lý tưởng, mà tao bắt đầu hỏi điều gì xứng đáng để gọi là lý tưởng, và ai quy định xứng hay không xứng. Đó mới là câu hỏi đáng bàn bây giờ đó. Nhưng mà không phải bây giờ đâu, bữa khác đi. Tao về ghé mua viên Panadol uống vô cái đã. Ê cái đầu với mày luôn. Không phải tại tao đâu, tại trời mưa đó.